thiệu các bạn cách vào chế độ service để cho người thợ kỹ thuật. Đầu tiên các bạn giữ phím chuông và phím này chúng ta ấn như này, thao tác khoảng 5 giây. Đó, nó sẽ hiện lên là gì? 0000 và ta nhập vào 649 bằng công tắc này. Sáu 4 di chuyển bằng công tắc này. 9 1. Đấy, các bạn sử dụng hai công tắc này để di chuyển, đúng không ạ? Di chuyển thì dùng công tắc này, để ấn chọn số thì dùng công tắc này. Sau đó chúng ta thì ấn công tắc này nếu ra vào được chế độ gì? Service mode. Ở đây là có đi, như vậy chúng ta đã vào được chế độ service mode rồi. Bây giờ chúng ta chỉ dùng công tắc này để đi vào các hạng mục. Các bạn nhìn này. Đó. Đầu tiên là gì? Lỗi điện đầu tiên, đúng không ạ? Đây, lỗi điện. Lỗi gì? Đây, lỗi cơ khí. Hạng mục thứ 3, chức năng kiểm soát chế độ màn hình của máy. Hạng mục thứ 4, cắt in set out. Hạng mục thứ 5, low session, dành cho gì? Khởi động máy khi để trong kho lâu. Hạng mục thứ 6 đó là turning, để điều chỉnh khi lắp ráp các thông số về ECMP van, về hộp số mới. Chức năng giám sát về bảo trì bảo dưỡng, chức năng điện thoại và mã máy. Cuối cùng là gì? Chức năng option selection và IntelliV dành cho nhà máy. Tiếp theo tôi xin tóm tắt lại các chức năng trong chế độ service dành cho người thợ kỹ thuật như sau. Đầu tiên, tất tần tật các hạng mục trong chế độ service mode dành cho người thợ kỹ thuật gồm có 11 hạng mục. Tức là chế độ các bạn vào 6491. Hạng mục đầu tiên đó là lỗi điện. Hạng mục thứ hai đó là lỗi về cơ khí. Lỗi điện cũng như là lỗi cơ khí nó có thể chứa được 20 lỗi ở trong các hạng mục này. 20 lỗi đây là gần đây nhất. Đối với lỗi điện chúng ta có thể xóa được, lỗi cơ khí thì chúng ta không thể xóa được. Muốn vào các hạng mục này thì các bạn ấn nút còi phía bên trái thì nó sẽ vào bên trong. Tiếp theo, hạng mục thứ 3 đó là hạng chức năng giám sát màn hình thực, tức là chức năng giám sát đo các thông số của máy tại cái thời điểm mà chúng ta giám sát. Hạng mục thứ 4 đó là chức năng gì? Cắt xi lanh, để chúng ta biết được xi lanh nào là xi lanh sống, xi lanh nào là xi lanh chết. Căn cứ vào cái lượng tiêu thụ nhiên liệu. Nếu cắt đi, lượng tiêu thụ nhiên liệu thay đổi thì là còn sống, mà không thay đổi thì là chết. Hạng mục thứ 5 đó là low section, tức là dành cho xe để lâu ngày. Chúng ta sử dụng hạng mục này. Hạng mục thứ 6 tuning, tức là hạng mục về điều chỉnh khi chúng ta lắp ráp, thay thế các chi tiết mới như là HST bơm, các van điện thì chúng ta dùng chức năng này để điều chỉnh. Hạng mục tiếp theo đó là chức năng giám sát bảo trì bảo dưỡng. Chức năng này chúng ta có thể giám sát được quá trình bảo trì bảo dưỡng ra làm sao, hoặc chúng ta cũng có thể tắt đi, không quan tâm. Chức năng tiếp đó là chức năng gì? Nhập số điện thoại. Chức năng tiếp đó là chức năng chọn lựa chế độ của xe, D39, D31 hay D51 gì đó tùy theo. Chức năng selection all option, tức là chức năng hiệu chỉnh. Chức năng Intellizer ở đấy thì là chức năng dành cho nhà máy, tức là khởi tạo các thông số ban đầu. Như vậy đối với xe ủi D39 X-22 chúng ta có 11 hạng mục ở trong chế độ service mode. 11 hạng mục này thì chúng ta đối với cả thợ service thì các bạn cần chú ý cho tôi. Hạng mục đầu tiên lỗi điện, thứ hai lỗi cơ khí, thứ 3 hạng mục đó là real time monitor, và hạng mục thứ 4 đó là xi lanh cut out. Ngoài ra các bạn có thể quan tâm đến maintenance monitor và tuning.
Còn mấy hạng mục kia thì chúng ta ít sử Tôi dụng. xin giới thiệu với các bạn, chúng ta cùng vào hạng mục 1. Hạng mục đầu tiên là hạng mục về lỗi điện, đúng không ạ? Chúng ta muốn vào trong thì chúng ta ấn thế này. Đấy, nó vào trong lỗi. Chúng ta muốn quay ra thì chúng ta lại ấn cái này, đúng không ạ? Ở đây chúng ta ấn vào trong, chúng ta sẽ có rồi các lỗi với nhau, các thứ tự mà chúng ta muốn xem các lỗi thứ tự của các lỗi. Chúng ta có chứa khoảng 20 lỗi. Gần đây nhất chúng ta muốn xem từng lỗi, chúng ta ấn nút này, tăng lên, giảm xuống. Còn quay ra thì chúng ta ấn nút này. Ấn nút này là để chúng ta cài đặt lại. Có xóa hết đi hay không? Nếu mà xóa chúng ta ghi chuyển con trỏ sau này và chúng ta ấn Enter thì nó sẽ xóa hết. Đó. Tiếp tục. Tiếp theo tôi xin giới thiệu với các bạn cách vào các mã lỗi, xem mã lỗi cũng như là cách xóa mã lỗi. Đầu tiên khi mà có lỗi xuất hiện thì nó sẽ xuất hiện ở trên cái màn hình xanh này các bạn, và tiếp theo còi kêu ở màn hình đỏ. Như vậy chúng ta sẽ có hai các thông tin mà chúng ta cần quan tâm. Thứ nhất, đối với mã lỗi thì chúng ta có E01, E02, E03, E04. E04 là mức độ cao nhất, tiếp theo E03, E02 và E01. Đối với E01 thì các bạn có thể làm tiếp được, hoặc các bạn có thể dừng xe ngay nếu các bạn các bạn có thể sửa ngay, nếu không các bạn có thể làm tiếp hết ca. Tiếp theo đối với E02 và E03, E04 thì đều có tiếng còi kêu và các bạn phải xử lý ngay. Riêng lỗi E02, E03 các bạn thì đánh xe vào lơi an toàn và các bạn kiểm tra. Còn E04 thì các bạn phải dừng máy ngay lập tức và các bạn phải kiểm tra. Đấy, như vậy các bạn phải chú ý. Khi có lỗi xuất hiện thì đương nhiên các bạn phải kiểm tra xem mã lỗi nội dung đó là cái gì. Nội dung thì các bạn ấn nút lựa chọn công tắc còi ở bên tay trái, các bạn nhìn là biểu tượng bên tay trái, ấn nút trái thì nó sẽ xảy ra vào cái màn hình này, và các bạn ấn tiếp nút bên trái của nó nữa thì nó sẽ xảy ra và lỗi này. Về cơ bản lỗi điện cũng như lỗi khí về nội dung lỗi đều như nhau, nhưng các bạn chú ý là đối với lỗi điện thì chúng ta xóa được, còn lỗi cơ khí thì chúng ta không xóa được. Lỗi điện cũng như lỗi cơ khí chúng đều chứa được tối đa là 20 mã lỗi. Trong trường hợp mà nó nhiều hơn thì tự nó sẽ ghi đè lên, nó chỉ chứa những 20 mã lỗi gần đây nhất. Và đặc biệt chú ý một lần nữa, đó là lỗi điện xóa được và lỗi cơ khí không xóa được. Ở đây tôi xin giải thích nội dung lỗi. Số 7 là số tổng số lần cái mã lỗi nó đã xảy ra, tức là nó xảy ra 7 lần rồi. Tiếp theo đó là số giờ xảy ra gần đây nhất, tức là nếu có mã lỗi xảy ra thì chúng ta chuyển xem cái giờ này, tức là cái giờ nó đã xảy ra gần đây nhất. Có thể là ngay bây giờ chúng ta vừa kiểm tra xong thì nó xảy ra cái giờ này, chỉ ở đây chính là giờ máy. Tiếp theo là số thứ tự của mã lỗi, ở đây là mã lỗi đầu tiên. Tiếp theo đó là nội dung của mã lỗi. Nội dung mã lỗi để các bạn kiểm tra, các bạn ghi lại và các bạn xem trong shop menu để các bạn tìm ra các phương pháp xử lý để khi mà chúng ta sửa chữa. Tiếp theo đó là cái giờ xảy ra lần đầu tiên đối với mã lỗi này, tức là lần đầu tiên của một trong số 7 đó. Đấy. Như vậy nội dung của mã lỗi tôi đã giải thích các bạn xong. Xin cảm ơn các bạn. Đối với hạng mục trong chế độ bảo trì bảo dưỡng Real Time Monitor, tức là hạng mục thứ 3 đó, thì vào trong chúng ta có những hạng mục nhỏ như sau. Đó là Monitor Panel, tức là các thông số kiểm tra trên màn hình của màn hình. Tiếp theo đó là HST cũng như là động cơ. Tiếp theo là công tắc. Tiếp theo đó là True Item, tức là hạng mục này để chúng ta nhớ mã số và chúng ta chui vào trong. Ta nhập mã số vào True Item này và chúng ta để kiểm tra, chúng ta có kiểm tra được hai thông số kia là một lúc. Như vậy là chúng ta quay lại, đó là Monitor Panel, tức là hạng mục ban đầu. Hạng mục ban đầu của hạng mục thứ 3, tức là trong cái hạng mục Monitor Real Time thì hạng mục Monitor Panel là hạng mục đầu tiên của cái hạng mục thứ 3 này. Đó, đây là hạng mục thứ 3, các bạn thấy không? Đấy, vào trong tiếp theo hạng mục thứ 3 đó là chúng ta kiểm tra các thông tin về hệ thống HST trên màn hình. Ở đây các bạn sẽ thấy là áp suất của hệ thống HST bên phải chúng ta là 3,0
0 megapascal. 1 megapascal thì bằng tương đương với cả 10,2 kg trên cm vuông, tức là 12 cân. Đó. Như vậy là chúng ta sẽ có các thông số của bên trái của hệ thống HST. Bên trái cũng là 2,9 megapascal. Đúng không ạ? Như vậy đây là tương đương với 30 cân. Đối với thông số thứ hai, đối với cả HST, đó là bên phải, đó là điện áp. Điện áp đây là điện áp của cảm biến. Tiếp theo đó là áp suất của phanh, hệ thống phanh. Chúng ta cũng có hai thông số, một thông số về áp suất. Tiếp theo, để các bạn hiểu rõ về cái chức năng xi lanh cut in cut out ở trong chế độ cylinder cut out. Mục đích của cái chế độ này để chúng ta xác định được kim phun hoặc máy nào bị hỏng. Vì vậy chúng ta hãy sử dụng cylinder cut in out này. Nếu các bạn vào trong phím còi ấn bên trái để chúng ta xác nhận thì chúng ta sẽ hiện ra con số 1, 2, 3, 4, tức là máy số 1, máy số 2, máy số 3, máy số 4. Hay nói cách khác, xi lanh số 1, xi lanh số 2, xi lanh số 3, số 4. Các bạn nhìn thấy các thông số ở bên phải, đó là tốc độ vòng quay cũng như là lượng tiêu thụ trên mg. Như vậy về cơ bản, nếu các bạn tắt một, hay chúng ta nói là cắt một máy đi, có thể là máy số 1, máy số 2, máy số 3, máy số 4 bằng cách di chuyển ở công tắc phía dưới, thì về cơ bản lượng tiêu thụ nhiên liệu phải tăng lên, tức là số lượng tiêu thụ tiêm thiệm mg của chúng ta phải tăng lên, thì khi đó máy đó là sống. Còn lượng tiêu thụ mà vẫn giữ nguyên, như vậy máy đó là chết. Ở đây chúng ta có thể chào các bạn. hiểu. Tiếp theo tôi xin giới thiệu với các bạn hạng mục Maintenance Monitor trong chế độ Service Mode. Chức năng của nhiệm vụ của hạng mục này đó là để giám sát các chế độ bảo trì bảo dưỡng của người thợ vận hành. Ở mục vận hành, chúng ta đã có từ 01 đến 11 hạng mục. Ở đây các bạn theo dõi từng hạng mục một. Để vào chế độ, để vào hạng mục này các bạn ấn phím còi ở bên trái và chúng ta sẽ vào trong. Đó. Các bạn sẽ thấy ở 01 đó là gì? Dầu động cơ. 02 đó là lọc dầu động cơ. 03 đó là gì? Lọc dầu nhiên liệu. 041 và 04 đó là gì? Lọc dầu nhiên liệu nhưng mà lọc thô. Còn 04 là lọc dầu thủy lực. 06 là lọc chống rỉ trong hệ thống nước làm mát nếu có. Xe này chúng ta sử dụng hệ nước làm mát AFNAC cho nên chúng ta không có. Con số 18 này là gì? Lọc đường ở trên đường dầu thủy lực nếu có. Xe này chúng ta có thể không có. Và số 07 của chúng ta là lọc dầu giảm chấn nếu có. 08 của chúng ta là lọc dầu chuyển động cuối, chúng ta có. Và 10 là dầu thủy lực. 19 của chúng ta là lọc dầu bộ chuyển động. 20 là gì? Lọc dầu chuyển động. 19 là dầu chuyển động và 20 là lọc dầu chuyển động. Hai cái này có thể không có, tùy đời xe option. Và 21 của chúng ta là lọc dầu HST, tức là bộ dầu chuyển động của chúng ta. Mục Digital này để chúng ta đặt lại các giá trị ban đầu. Chúng ta có thể tắt đi hoặc chúng ta bật lên. Nếu chúng ta không cần chế độ bảo trì này nữa chúng ta tắt đi. Và nếu chúng ta cần thì chúng ta bật lên để chúng ta giám sát. Còn các bạn nếu ghi chép bằng giấy thì các bạn không cần bật lên, các bạn tắt đi. Như vậy chúng ta đã xong cái hạng mục Maintenance Monitor. Một lần nữa xin chân thành cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi video này, và xin tạm biệt. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo. Nếu các bạn có câu hỏi hoặc đề xuất gì, các bạn có thể viết ở phía dưới video, hay các bạn cũng có thể gửi về địa chỉ email lợi.komatsu.vietnam@gmail.com. Các bạn nhớ đừng quên đăng ký để nhận được nhiều các thông tin cũng như kiến thức
về máy của cô Matsu